Kính chào quý vị và các bạn. Mình đang có mặt tại đứng trước cái khách sạn Sky Hotel, là một trong những cái khách sạn mà mình nghĩ là lớn nhất ở tại thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp. Bây giờ là mới có 7 giờ sáng thôi, nói chung là nhưng mà nắng đã lên rất là cao rồi và mọi thứ thực sự là sảng khoái vô cùng. Cái không khí ở miền Tây, mà về miền Tây cảm giác nó khoảng khoát, nó dễ chịu lắm quý vị và các bạn. Quý vị và các bạn thân mến, chắc có lẽ là trong khoảng 2 ngày, trong vài ngày qua thì chúng ta cũng thấy rồi, toàn bộ cái mạng xã hội dậy sóng vì cái vấn đề bánh mì, và vì cái sự cố của 20 người du khách Hàn Quốc ở tại Đà Nẵng. Thì có lẽ là rất là nhiều báo chí và cộng đồng, rồi cộng đồng mạng, rồi cư dân mạng này cũng có nhiều luồng ý kiến trái chiều với nhau, đúng không? Và ngay cả tại cư dân mạng ở Hàn Quốc cũng vậy, họ cũng có hai luồng trái chiều. Thì Colorman xin được phép miễn bàn về vấn đề này, bởi vì mọi người cũng biết là tính mình không có thích đi vào những cái vấn đề mà nó nhạy cảm, hay là những vấn đề gây tranh cãi. Cuộc sống mình muốn làm cái gì tích cực, cái gì vui thì mình nói cho cuộc sống nó trở nên vui vẻ. Nhưng mà thật sự mà nói thì sâu trong thâm tâm của mình là một cái người rất là có một cái tình yêu vô bờ bến với bánh mì, thì mình nghĩ chắc mình cũng phải làm một cái điều gì đó. Thì quý vị bạn cũng biết là mình mang bánh mì tới cái mức mà một tuần lễ là ít nhất là phải 3 ngày mình phải ăn bánh mì. Và mình mến mì tới cái mức mà mình cũng phải mở ra cái chuỗi bánh mì mình bán luôn. Và mọi người cũng chắc là cả nhà mình cũng thấy rồi đó, bán một bánh mì có 10 mấy ngàn làm sao mà giàu có gì. Nhưng mà thật sự một trong những cái tâm nguyện của cuộc đời của mình đó là mình phát triển được cái chuỗi bánh mì, hoặc là mình làm sao để đưa được cái bánh mì Việt Nam ra thế giới. Mình đi rất là nhiều quốc gia và mình thấy thật sự cái bánh mì Việt Nam mình đó, đương nhiên là bánh mì Việt Nam mình là nó cái xuất xứ từ xa xưa nữa, là nó có cái nguồn gốc của Pháp. Nhưng mà thật sự mà nói qua mấy trăm năm thì bây giờ là bánh mì Việt Nam mình được cải biên, nó nói chung là đã trở thành một cái sản phẩm mà mình có thể nói là quốc hồn quốc túy của người dân Việt Nam mình. Và mình thấy rằng hoàn toàn nếu mà chúng ta dành một cái sự đầu tư đúng mức cho nó một cách đầy đủ về mọi mặt, về kinh doanh, về thương hiệu, về tiếp thị, marketing. Nói chung là nếu chúng ta đầu tư cho nó một cách đúng mức và đầy đủ từ sâu cho tới diện rộng, thì mình tin rằng là một ngày nào đó cái bánh mì Việt Nam mình cũng sẽ có cái chỗ đứng trên thế giới. Và chúng ta cũng thấy rồi, thời gian gần đây thì nổi lên là cái bánh mì Phượng đã có mặt tại bánh mì Phượng rất là nổi tiếng ở Hội An, và nổi tiếng quốc tế luôn. Và bánh mì Phượng cũng đã được franchise, đã có mặt tại Hàn Quốc rồi. Điều đó cũng chứng minh cho tất cả quý vị và các bạn cũng thấy rằng là bánh mì Việt Nam có thể nói là một cái món ăn mà không chỉ người dân Việt Nam chúng ta ghiền, không chỉ Colorman ghiền, các bạn ghiền, mà tất cả các thực khách quốc tế đều cho rằng đây là một trong những cái món ăn rất là ngon, một trong những món ăn đường phố ngon nhất thế giới. CNN cũng đã bình chọn như vậy rồi. Và chúng ta cũng thấy là những cái hình ảnh mà rất là bất hủ của nguyên tổng thống Obama của Mỹ đó, ông ngồi gặp bánh mì. Những hình ảnh đó là thực sự là nó tạo một cái sức ảnh hưởng vô cùng ghê gớm và vô cùng tích cực, vô cùng tốt cho bánh mì Việt Nam mình. Thế thì tại sao chúng ta không có nung nấu cái việc đó? Cho nên thật ra là mình cũng là một cái công dân nhỏ bé của Việt Nam thôi, nhưng mà mình thật sự là mình trong các cái món ăn Việt Nam chúng ta có rất nhiều món ăn ngon có thể đưa ra thế giới được. Mình lại ước mơ mình là bánh mì. Và chính vì vậy cho nên trong cái ngữ cảnh mấy ngày hôm nay, nói chung cái trend apologize to Việt Nam đó, nó đang dậy sóng. Thì mình cũng suy nghĩ nhiều lắm, và rất là nhiều cái khán giả của mình, rất là nhiều khán giả của mình cũng nói anh Colorman lên nói về cái quan điểm của anh về cái vấn đề này đi. Thì thật sự thì cái này Colorman cũng xin lỗi quý vị và các bạn, mọi người cũng thông cảm cho mình ha. Mọi người biết cái tính mình rồi, mình không thích nói những cái thứ gì mà khi mà nó lùm xùm lên mình không thích bằng nói tới nói lui, bởi vì luôn là sẽ có hai cái luồng dư luận, một là ủng hộ, hai nữa là sẽ phản đối. Giống như trong cái post mà vừa rồi mình post trên Facebook vậy thôi. Cho nên là cái này mình không muốn kích động nó lên, mình cũng không muốn làm cho mọi thứ nó trở nên cực đoan hơn nữa. Nhưng mà nói gì nói, chính từ cái việc này mình nghĩ ra một cái ý tưởng để làm sao mà
khơi dậy tiếp cái tình yêu của tất cả mọi người dân Việt mình với bánh mì, và mình nghĩ ra một cái ý tưởng. Đó là hôm nay mình đứng đây mình quay video này, mình đang có mặt là Hồng Ngự, thì mình sẽ bắt đầu mình quay một cái tập đầu tiên trong cái series này. Mình gọi cái series này là series bánh mì ơi. Ý tưởng rất là đơn giản, là quý vị các bạn cũng thấy rồi, chúng ta đi tới đâu cách khoảng vài chục mét là chúng ta sẽ thấy có một cái xe bánh mì nho nhỏ. Những cái xe bánh mì vỉa hè rất là nhiều, có lẽ không có nơi đâu mà nhiều bánh mì vỉa hè bằng ở Việt Nam mình, ở Sài Gòn, ở Hà Nội vân vân, đúng không các bạn? Và rất là dễ tìm. Các món ăn khác thì các bạn còn phải search trên Google, search trên Facebook này nào để tìm, chứ còn riêng bánh mì thì mình nói thật sự là chúng ta chỉ cần xách cái xe chạy cái ào ra vòng vòng cái là thế nào cũng thấy sẽ có một xe bánh mì. Và trong đầu mình mình cũng đang thắc mắc là không biết là có tổng cộng bao nhiêu cái xe bánh mì, từ cái xe lớn cho tới những cái xe nhỏ nhỏ vỉa hè lề đường của những bà cụ, của những cái người nghèo. Không biết có bao nhiêu xe bánh mì trên khắp cái đất nước Việt Nam mình. Nếu mà kêu mình làm một cái phép tính để mình đi đếm thì mình chắc chắn với quý vị các bạn không nào đếm nổi. Cho nên thôi thì bây giờ đây là một cái trải nghiệm của mình sẽ cố gắng một ngày mình sẽ đi mình khám phá một xe bánh mì. Cái xe bánh mì đó có thể là một cái xe bánh mì rất là nhỏ bé, rất là khiêm tốn ở góc đường của một bà cụ, hay là một cái xe bánh mì của hai vợ chồng dùng cái xe bánh mì để mưu sinh, để nuôi sống cho gia đình, để nuôi con đi ăn học. Và đó cũng có thể là một cái xe bánh mì, một cửa hàng bánh mì lớn như cỡ bánh mì Như Lan, lớn như cỡ bánh mì Quỳnh Hoa, lớn như là những cái tiệm bánh mì Hà Nội vân vân. Đấy, thì cái ý tưởng của mình là mình sẽ khám phá cái điều này, và hôm nay sẽ là cái tập đầu tiên để mình bắt đầu với cái series bánh mì ơi. Nghe cái tên nó dễ thương quá đúng không quý vị các bạn? Và bên cạnh đó thì không chỉ là để khám phá, mà mình muốn giúp cho những người bán bánh mì thêm một đợt chút xíu động lực, thêm một cái tí niềm vui để họ tiếp tục họ theo đuổi cái công việc và cái nghề mà họ mưu sinh, đó là nghề bán bánh mì. Bằng cách là mình sẽ mua mỗi ổ bánh mì, không cần biết ở cửa hàng nào, không cần biết là cái xe lớn hay xe nhỏ gì, cứ mỗi ổ bánh mì mình sẽ mua với giá là 20 đô, hay là nói tóm lại là 500.000 đồng. Tóm lại là ở đó bán một ổ 15.000 mình cũng trả 500.000, ở đó bán một ổ 100.000 mình cũng trả 500.000. Tóm lại là đây là cái chương trình bánh mì ơi 20, mãi mãi tuổi 20. Mọi người thấy ý tưởng này vui không? Vậy thì bây giờ mời quý vị và các bạn cùng theo chân Colorman đi tìm một cái xe bánh mì nho nhỏ. Ở đây thì theo như mình hỏi ở khách sạn thì có 2 cái lò bánh mì lớn, nhưng mà mình không đến lò bánh mì đâu, và mình sẽ đi mình tìm một cái xe bánh mì nào đó để mình dừng lại ăn và bắt đầu cho cái chuỗi hành trình đếm thử coi trên toàn Việt Nam mình có bao nhiêu cửa hàng bánh mì. Trời ơi, kiểu này chắc ăn mỗi ngày ăn bánh mì mỗi ngày thì tôi nghi rằng tôi sẽ giống như cái Thục Vy luôn. Nhưng mà thôi kệ, đây là một cái ý tưởng mà theo mình nghĩ mọi người thấy có thú vị không? Nếu thú vị thì mọi người cho mình một like nha, và share nhé. Nào, lên xe. Đây quý vị các bạn ơi, mà mình mấy thầy trò mình đang đi trên đường Nguyễn Thị Minh Khai. Chỗ kia bán cà phê bánh mì. Ăn gì bên kia? Có không? Phải bánh mì không? Không biết. Đây là đường Nguyễn Thị Minh Khai, phường An Thạnh, thị xã Hồng Ngự, Đồng Tháp. Đấy. Bên tay trái thì có cơm tấm muỗng thịt nướng, không phải bánh mì. Tôi không tin là hình như bên tay trái là bánh mì chăng? Không phải luôn. Đường này thấy sầm uất vậy mà kiếm. Rồi rẽ vào khu chợ đây, chắc cái khu vòng vòng này chắc có. Đấy, ngay góc cái chỗ bán chuối thì đấy. Rồi, ngay ngã tư Hoàng Văn Thụ và Nguyễn Thị Minh Khai nha, tại đối diện với cái chợ. Đấy, mình thấy đó, kế bên xe chuối là có anh chị bán mì đúng không? Đó, rồi bắt lượng dừng bên phải đi. Chợ này có tên là chợ thực phẩm.
Siri bánh mì ơi, xuống Quang ơi. Rồi đây mình đang có mặt ngay tại ngã tư đường Nguyễn Thị Minh Khai và Hoàng Văn Thụ. Mọi người thấy mắt không? Bánh mì chiên, bánh mì pate chả lụa. Đây cho con. Có gì không? Có bánh mì gì không? Bánh mì pate chả lụa đúng là. Rồi. Cho chú một ổ chả trứng đi. Dạ. Chả lụa với trứng nha. Chả lụa với ốp la nha. Rồi, ok con cầm. Đây con ăn bán ổ nhiêu con? Dạ bán ổ 10.000. Cái gì? Ổ 10.000. Một ổ 10.000 hả? Dạ. Rồi. Ủa sáng con bán từ lúc nào mà thấy con để có mấy ổ vậy con? Dạ con bán từ lúc 2 giờ sáng. 2 giờ sáng hả? Dạ. Bán tới mấy giờ con nghỉ? Dạ con bán hết hay là con về? Ồ. Buổi sáng thì con bán được khoảng nhiêu ổ? Dạ 7-80, 80 tùy ngày bán được như vậy không? 7-80 tức là cái khoảng bán 700-800 một ngày thôi hả? Dạ nhưng mà tiền lời thì được 200 mấy. Trăm mấy 200 cũng mấy. có. Cho chú trứng ốp la nữa nha. Dạ dạ. Chả lụa ốp la thì nhiêu? Con làm một chả lụa ốp la thì con làm 12.000 cho chú. 12.000 hả? Dạ. Rẻ chứ. Đấy quý vị các bạn thân mến, mọi người thấy chưa ạ? Cái xe này là xe bánh mì xiên đối diện với chợ thực phẩm. Ở đây là ngã tư đường Hoàng Văn Thụ với lại Nguyễn Thị Minh Khai đúng không? Dạ. Trời ơi, một ổ có 10.000 à. Đúng là đó, mình đã ăn ở trên Sài Gòn một ổ là 15.000 là mình đã thấy quá rẻ rồi. Về miền Tây những ổ có chỉ có 10.000 thôi nha quý vị các bạn. Cho chú thêm ớt nha. Ớt múc ớt nhiều không? Đừng sợ nha. Đúng rồi, yeah. Ok. Con bán đây bao nhiêu lâu rồi con? Dạ con bán được nửa năm. Mấy năm? Nửa năm, nửa năm. Nửa năm hả? Dạ. Rồi con bán buổi sáng, buổi chiều con làm cái gì? Buổi chiều con ở nhà chăm em bé. Chăm em bé hả? Chăm con của con. À có con rồi hả? Dạ. Ồ. Rồi ok con. Đây cho chú gửi tiền con này. Không? Dạ không có tiền thơ. Không, hỏi thôi. Chú lì xì con luôn đó. Nha. Rồi con cảm ơn chú nhiều. Đây nè. Dạ. Đây nha con. Vui ha. Rồi ok. Thôi chúc con vui vẻ nha. Rồi giờ mua sữa thêm cho em bé nha. Quý vị các bạn thân mến, cái series bánh mì ơi này không phải mục đích là để giới thiệu bánh mì ngon hay dở, hay là mình sẽ review bánh mì có chất lượng như thế nào, rồi cái khẩu vị như thế nào, ngon hay không ngon, mà vấn đề ở chỗ là mình muốn là giới thiệu cho mọi người là để giống như Coleman đã nói là có bao nhiêu để xem thử trên đường Thiên Lý mình đi mình sẽ gặp được bao nhiêu xe bánh mì, từ cái tập đầu tiên này đến tập mà đến lúc mình không còn ăn bánh mì nổi nữa, tức là khi lúc mà răng cộ mình không còn ăn nổi nữa đó, thì mình sẽ tổng cộng là sẽ có được bao nhiêu cái clip bánh mì ơi nha. Có khi mà lên tới 1.000 clip làm sao, đúng không? Đó, mà mình đang có mặt tại ngay ngã tư đường Hoàng Văn Thụ và đường Nguyễn Thị Minh Khai. Một xe của cô bé bánh mì xiên. Sao con đặt tên bánh mì xiên vậy? Dạ con của con nó lên xiên. Con của con Duyên hả? Dạ nó lên xiên nên con lấy tự Nó bao nhiêu tuổi con? Dạ 20 tháng. 20 tháng? Dạ. Ồ. Chồng con làm cái gì? Chồng con cũng làm thợ làm bánh mì nè. Ồ dạ, thợ làm bánh mì. À lấy làm bả lò bánh mì xong lấy bánh mì hả? Ồ.
nói đúng không? Đi mấy bước thôi, đi ở đây vài chục mét là chúng ta thấy những xe bánh mì này. Cái xe này còn sang nha, có nhiều xe hổ đó, nhưng mà ta không thấy đó, như bé không? Con là gì con? Ngân hả? Nga. Đó, như bé Nga. Một xe bánh mì nó nuôi con, dễ thương không? Bán ngày có 7-80 hổ, ăn được 700-800 ngàn, cũng may cũng lời được khoảng trăm mấy 200, tháng kiếm được 6 triệu, 5-6 triệu. Tại đó mọi người cũng thấy rồi, ổ bánh mì đầu tiên 20 đô, 500 ngàn. Rồi đến đây thì thôi, Phan xin chào tạm biệt quý vị các bạn nha. Tình yêu với bánh mì ơi, nghe cái tên bánh mì ơi, thân thương quá. Không biết bạn nào, biết sáng tác thì mình đặt hàng các bạn sáng tác cho Coleman một cái bài hát tên là Bánh Mì Ơi. Sáng tác đàng hoàng, mình mua cái bài đàng hoàng để mình gắn vô cái series này. Thêm một cái nỗ lực nữa, thêm một ý tưởng nữa để cổ xí, để vận động cho bà con chúng ta ủng hộ cho bánh mì Việt Nam và giữ vững tình yêu với bánh mì. Bởi vì bánh mì nó không chỉ là một cái món ăn quốc hồn quốc túy, nó không chỉ là một trong những món ăn được ngon nhất thế giới, mà nó còn là sinh kế của rất nhiều gia đình. Xin lỗi, anh chỉ là thằng bán bánh mì.